Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế sáng ngày 5 tháng 9 phát sóng trên kênh FBNC. Chương trình hôm nay sẽ có những nội dung nổi bật sau: thông tin về đất nước tỷ dân và cuộc cạnh tranh địa chính trị tiếp tục phủ sóng truyền thông ngày qua. Trung Quốc chỉ trích Nhật Bản vì tăng ngân sách quốc phòng 9 năm liên tiếp. Vì sao Nhật nôn nóng tập trận với tiêm kích Su-30 được Trung Quốc sử dụng. Trong khi đó, tàu tiếp liệu Nhật Bản hỗ trợ tàu tuần duyên Mỹ thăm dò động thái của Bắc Kinh. Đáng chú ý, Trung Quốc sắp chế được radar lượng tử có thể phát hiện tiêm kích tàng hình. Trung Quốc sẽ thay đổi yêu sách Biển Đông dưới áp lực của Bộ Tứ Kim Cương. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, có phải ông Trump chắc chắn sẽ tái tranh cử vì thảm họa rút quân ở Afghanistan? Mỹ để ngỏ khả năng hợp tác với Taliban cùng chống lại IS. Trung Quốc kêu gọi Mỹ chịu trách nhiệm cho khủng hoảng ở Afghanistan. Vì sao Taliban vẫn chưa công bố chính phủ mới? Tin nóng, bùng dịch sốt xuất huyết ở thành phố Ấn Độ, 50 người tử vong. Tất cả sẽ có trong bản tin của FBNC ngay sau đây. Như FBNC đã đưa tin, Bộ Quốc phòng Nhật Bản vào hôm thứ Ba tuần này vừa đề nghị ngân sách quốc phòng kỷ lục lên tới 5.400 tỷ yên, tương đương 49 tỷ đô la cho năm tài khóa năm 2022, nhằm ứng phó với sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc. Đáp lại động thái của Tokyo, Bắc Kinh đã nổi cơn thịnh nộ. Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc, dẫn lời giáo sư Lian Digui, chuyên nghiên cứu về Nhật Bản tại Đại học Quốc tế Thượng Hải cho biết, ngân sách quốc phòng của Nhật Bản đang tăng kỷ lục qua từng năm, gần chạm mức trần 1% GDP, cho thấy ý định thật sự của Tokyo là bành trướng quân sự, trong khi lại viện cớ đối phó với mối đe dọa từ Trung Quốc. Đồng thời, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân trong tuần này cũng chỉ trích Nhật Bản dữ dội vì tăng ngân sách quốc phòng năm thứ 9 liên tiếp. Ông Uông nói Nhật Bản chỉ muốn chứng tỏ sự bành trướng quân sự, thổi phồng mối đe dọa từ các quốc gia hàng xóm. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nhật Bản khẳng định việc tăng ngân sách quốc phòng nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, chẳng hạn như gói đề xuất ngân sách bao gồm 130 tỷ yên để mua thêm tiêm kích tàng hình tiên tiến F-35, hơn 10 tỷ yên để mua tàu vận tải cỡ nhỏ và cỡ vừa nhằm củng cố an ninh quốc phòng cho các đảo xa bờ phía Tây Nam. Trong đó, bao gồm cả nhóm đảo tranh chấp Senkaku hiện do Nhật Bản kiểm soát, mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Ngoài ra, các đơn vị tên lửa sẽ được triển khai đến đảo Ishigaki để bảo vệ toàn bộ chuỗi đảo phía Tây Nam của Nhật Bản. Ngoài ra, Bộ còn đề nghị gần 38 tỷ yên cho nhiều loại tên lửa khác nhau, bao gồm các loại phóng từ chiến hạm và chiến cờ. Đối với các kế hoạch nói trên của Nhật Bản, Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia rằng tên lửa đất đối không và tên lửa chống ngầm của Nhật Bản không có nhiều tác dụng đối với quân đội Trung Quốc PLA. Nếu bùng nổ giao tranh ở Tây Thái Bình Dương, chẳng hạn như ở eo biển Đài Loan, PLA sẽ khiến cho các lực lượng phòng vệ Nhật Bản nếm mùi cay đắng. Với những bình luận đầy khiêu khích như thế này từ truyền thông nhà nước Trung Quốc, có thể thấy Nhật Bản không phải ngẫu nhiên mà đổ tiền vào quốc phòng suốt gần chục năm liên tiếp. Không quân Ấn Độ lần đầu tiên cử 6 tiêm kích đa nhiệm Sukhoi Su-30 tới Nhật Bản để tham gia cuộc tập trận chung nhằm giúp Tokyo có lợi thế hơn trong những cuộc đụng độ với Trung Quốc. Theo South China Morning Post, không phải ngẫu nhiên mà Tokyo lại quan tâm đến việc diễn tập với các chiến đấu cờ do Nga chế tạo. Không quân Nhật Bản đã từng đối đầu với các máy bay Su-30 của Trung Quốc trên biển Hoa Đông và của Nga ở gần các quần đảo tranh chấp. Do đó, nếu làm quen với các khả năng cơ bản của dòng Su-30, Nhật Bản sẽ nắm được nhiều thông tin vô giá, có thể hữu ích nếu một cuộc không chiến tầm gần hoặc tầm xa nổ ra với Trung Quốc hoặc Nga. Theo Nhật báo Hồng Kông, nếu cuộc tập trận diễn ra, các tiêm kích Sukhoi Su-30 MKI của Ấn Độ sẽ đối đầu với tiêm kích F-15G từ phía Nhật Bản. Nói về lực lượng không quân Trung Quốc, nước này có tới 97 chiếc Su-30 vẫn còn đang nằm trong biên chế, theo báo cáo của Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho hay. Đáng chú ý là các tiêm kích Su-30 của Trung Quốc đã bị phát hiện khi bay gần tỉnh Okinawa vào các năm 2016 và 2017. Theo Garen Mulloy, giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Daito Dunka, Su-30 có sức mạnh vượt trội và các phi công Nhật Bản sẽ muốn một lần thách thức đối đầu với tiêm kích này. Tuy nhiên, ông không chắc tất cả các bí mật của Su-30 có thể được tiết lộ trong lúc diễn tập. Điều này cũng được Moscow từng khẳng định rằng không phải với tất cả khả năng của Su-30 đều được tung ra khi tập trận đối với đối tác. Và New Delhi chắc chắn sẽ không muốn phơi bày hết tất cả mọi bí mật quân sự của mình. Cùng chia sẻ nỗi lo về mối đe dọa từ Trung Quốc, hai nước Nhật Bản, Ấn Độ gần đây đã thắt chặt hợp tác quân sự, cả song phương lẫn theo khuôn khổ Bộ Tứ Kim Cương. Trong khi Tokyo tranh chấp với Bắc Kinh chủ quyền các đảo ở biển Hoa Đông, thì New Delhi cũng gay gắt với chính quyền ông Tập Cận Bình về xung đột biên giới trên dãy Himalaya. Đáng chú ý là dù hai nước đã tổ chức nhiều cuộc tập trận liên quan đến tàu chiến, lực lượng trên bộ và máy bay vận tải, tuy nhiên một cuộc tập trận sử dụng tiêm kích vẫn chưa diễn ra.
trong khi các chương trình được lên kế hoạch vào năm qua đều bị hoãn lại do đại dịch. Mới đây, tàu tiếp liệu JS Aomi của lực lượng phòng vệ Nhật Bản vừa đổ đầy nhiên liệu cho tàu tuần duyên Mỹ Monroe trong cuộc diễn tập chung trên biển Hoa Đông. Thông tin được Nhật Bản chính thức thông báo vào hôm thứ Ba vừa qua. Các nhà phân tích Trung Quốc nói rằng đây là sự hợp tác đầu tiên giữa tàu tiếp liệu Nhật và tàu tuần duyên Mỹ nhằm tăng cường khả năng phối hợp và thách thức Bắc Kinh. Theo các thỏa thuận chung năm 1996, lực lượng quân sự Mỹ và Nhật đồng ý cung cấp lẫn nhau các nguồn lực như thực phẩm, xăng dầu cũng như hỗ trợ về y tế và huấn luyện quân sự. Chuyện hợp tác giữa các tàu vũ trang Mỹ-Nhật cũng không phải chuyện mới. Tuy nhiên, khi căng thẳng ngày càng leo thang giữa Trung Quốc với liên minh Mỹ-Nhật-Đài Loan, thì bất kỳ động thái nào của Tokyo và Washington đều khiến Bắc Kinh gai mắt. Chuyên gia quân sự Châu Thần Minh ở Bắc Kinh cho rằng Nhật Bản đang thăm dò phản ứng của Trung Quốc. Tàu tuần duyên cũng là một trong lực lượng vũ trang Hoa Kỳ. Vì vậy, thông qua việc công bố hỗ trợ cho tàu tuần duyên Mỹ, Tokyo đang kiểm tra sự kiên nhẫn của Bắc Kinh. Nếu Trung Quốc không nói gì, Nhật Bản sẽ đẩy mạnh giúp sức cho các tàu chiến Mỹ. Ông Châu nói thêm, Mỹ hiện không có đủ tàu chiến để triển khai dài lâu ở khu vực Tây Thái Bình Dương, vì vậy phải huy động thêm tàu tuần duyên và các chiến hạm của đồng minh. So với tàu hải quân, tàu tuần duyên Mỹ mang theo ít tên lửa, ít vũ khí hơn, vì vậy phù hợp để tuần tra và tiếp cận những vùng biển nhạy cảm. Nhiều tàu Mỹ đã hiện diện thường trực ở Biển Đông, Biển Hoa Đông suốt nhiều tháng nhằm thực hiện tự do tuần hành hàng hải, gián tiếp thách thức những yêu sách chủ quyền biển vô lý và trái phép của Trung Quốc. Trung Quốc dĩ nhiên tức giận với hành động của Mỹ và càng phẫn nộ hơn khi nhìn thấy sự tiếp tay của Nhật Bản, trong bối cảnh Tokyo thể hiện quan điểm cứng rắn hơn về vấn đề eo biển Đài Loan. Một nhóm nhà nghiên cứu Trung Quốc cho biết đã phát triển thành công loại công nghệ radar lượng tử mới có thể phát hiện tiêm kích tàng hình bằng cách tạo ra một cơn bão điện từ nhỏ. Hầu hết radar mà chúng ta biết hiện nay có đĩa cố định hoặc đĩa quay đều, nhưng radar lượng tử nhìn giống như một khẩu súng và có thể gia tốc các electron đạt tới tốc độ gần bằng ánh sáng, tức là đưa các electron đưa qua một ống cuộn với từ trường cực mạnh, từ đó tạo nên một thứ giống như cơn lốc xoáy vi sóng nhỏ. Radar lượng tử mới có cấu tạo và cách hoạt động phức tạp nhất trong tất cả các loại radar và việc chế tạo nó cũng vô vàn khó khăn. Theo giáo sư Giang Trào và các cộng sự chuyên ngành kỹ thuật hàng không vũ trụ tại Đại học Thanh Hoa cho biết trên một ấn phẩm khoa học Trung Quốc vào hôm thứ Ba vừa qua, các nhà nghiên cứu cho biết các hạt cơ bản trong cơn bão điện tử hạt nhân nhân tạo này sở hữu một số đặc tính kỳ lạ. Ví dụ, mỗi hạt đều có động lượng xoắn ốc không giảm bất chấp thời gian và khoảng cách. Theo lý thuyết của Einstein, điều này là không thể. Nhưng các nhà nghiên cứu đã giải thích hành vi dường như bất khả thi của các hạt năng lượng cao này bằng quy luật vật lý lượng tử và ứng dụng chúng để phát hiện các mục tiêu vô hình đối với radar truyền thống từ khoảng cách xa, ngay cả trong điều kiện thời tiết xấu. Hầu hết máy bay không thể trốn tránh radar bởi chúng phản xạ sóng điện tử. Tuy nhiên, một tiêm kích tàng hình có thể khiến các sóng radar triệt tiêu lẫn nhau nhờ sử dụng thiết kế đặc biệt. Đồng thời chất liệu của vỏ tiêm kích cũng hấp thụ một lượng đáng kể tín hiệu sóng. Ví dụ như tiêm kích tàng hình tấn công F-35 có thể nhìn thấy giống như một quả bóng chày nhỏ trên radar truyền thống. Vì vậy, rất mờ nhạt trên màn hình và dễ dàng bị bỏ qua. Trong những năm gần đây, độ nhạy của radar quân sự đã tăng lên nhanh chóng. Một số ý kiến cho rằng chúng có thể phát hiện được máy bay tàng hình. Nhưng cùng lúc đó, các loại công nghệ phủ mới như siêu vật liệu lại khiến cho máy bay tàng hình càng khó phát hiện hơn nữa. Nhiều người tin rằng một ngày nào đó, công nghệ tàng hình có thể phát triển đến mức không thể bị phát hiện bởi radar truyền thống. Khi đó, phải áp dụng radar lượng tử. Một số công nghệ lượng tử, chẳng hạn như loại công nghệ có tên rối lượng tử hay vướng víu lượng tử, về mặt lý thuyết có thể tăng độ nhạy của radar. Năm 2016, các nhà khoa học quân sự Trung Quốc nói rằng họ đang thử nghiệm một nguyên mẫu radar lượng tử. Họ thậm chí cho biết đã bắt đầu một cuộc chạy đua vũ trang nhỏ với việc tăng tốc thử nghiệm so với những nước khác. Tuy nhiên, giới khoa học nhìn chung tỏ ra nghi ngờ về tuyên bố của Trung Quốc. Giáo sư Jeffrey Shapiro từ Học viện Công nghệ Massachusetts, một nhà vật lý học lượng tử nổi tiếng thế giới, hồi năm ngoái bày tỏ quan điểm với tạp chí Science rằng có rất nhiều vấn đề tồn đọng khiến tôi khó tin là một hệ thống radar lượng tử có thể phát huy chức năng trên thực tế. Tuy nhiên, nếu quả thật Trung Quốc chế tạo được một radar ưu việt có thể phát hiện tiêm kích tàng hình tối tần, đó sẽ là một tin xấu với Mỹ và những đối thủ tiềm tàng khác của Bắc Kinh. Các cuộc tập trận gần đây do Bộ Tứ Kim Cương và các quốc gia Đông Nam Á tiến hành cho thấy mối lo ngại đối với Bắc Kinh ngày càng tăng ở khu vực. Một trong số đó là Ấn Độ, quốc gia từng được coi là nhân tố then chốt trong chính sách Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ. Đây cũng là một trong 4 trụ cột của tứ giác an ninh Mỹ, Nhật, Ấn, Úc. Ấn Độ vừa qua cử 4 chiến tàu đến Ấn Độ Thái Bình Dương trong chiến dịch kéo dài 2 tháng. 2 trong số này tham gia diễn tập chung Malabar với các nước trong bộ tứ Quad.
Ngoài ra, Ấn Độ còn tập trận song phương với Hải quân Việt Nam, Philippines, Singapore, Indonesia và Úc với mục tiêu cam kết tự do hàng hải ở khu vực. Ngoài sự cạnh tranh chiến lược và vấn đề an ninh, Ấn Độ đang có những lý do rất thời sự để duy trì sự hiện diện ở Biển Đông. Theo giới quan sát, New Delhi không an tâm với mức độ quyết đoán của Trung Quốc cũng như yêu sách mạnh mẽ của Bắc Kinh ở khu vực. Ngoài ra, sự hiện diện của Ấn Độ ở Biển Đông cũng được thúc đẩy bởi các lợi ích kinh tế. Tờ South China Morning Post dẫn lời các số liệu của New Delhi cho thấy hơn 55% tổng thương mại của Ấn Độ đi qua Biển Đông và eo biển Malacca. Long Sinh-chun, một nghiên cứu viên cấp cao tại Đại học Nghiên cứu Đối ngoại Bắc Kinh cho biết, Ấn Độ ngày càng thể hiện sự chống đối của mình với Trung Quốc, đặc biệt rõ ràng hơn kể từ đụng độ quân sự chết người hồi năm ngoái. Với việc triển khai tàu chiến đến khu vực, New Delhi cùng các nước đồng minh, đối tác đang cố gắng gây áp lực lên chính quyền Bắc Kinh. Tuy nhiên, chuyên gia tin rằng điều đó cũng vô ích bởi vì Trung Quốc sẽ không xoay chuyển lập trường của mình ở Biển Đông. Mặt khác, ông Long Sinh-chun cho rằng tàu chiến Ấn Độ sẽ không đi vào vùng 12 hải lý của các đảo mà Trung Quốc ngang nhiên tuyên bố chủ quyền. Ông Long nói, các cuộc tập trận phần nào thể hiện sự nỗ lực của New Delhi trong việc sát cánh cùng Washington chống lại chính sách ngày càng mạnh bạo của Bắc Kinh. Trong chuyến thăm Ấn Độ vào tháng 7 của Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken, hai nước đã cam kết mở rộng quan hệ đối tác an ninh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, nhấn mạnh mối quan hệ ngày càng sâu sắc để đối phó với ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực. Để rèn luyện binh sĩ hiệu quả hơn, Lục quân Đài Loan đang lên kế hoạch xây dựng 5 cơ sở huấn luyện chiến đấu mới, áp dụng công nghệ hiện đại và các thao trường với chướng ngại vật phức tạp. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan, Bộ Chỉ huy Lục quân sẽ phân bổ 1,6 tỷ Đài tệ, tương đương gần 58 triệu đô la để tiến hành dự án nói trên từ năm 2022 đến năm 2027. Lục quân cho biết các cơ sở huấn luyện mới sẽ nâng khả năng chống chọi với áp lực của binh sĩ trên chiến trường, cũng như giúp họ làm quen với các mục tiêu tấn công. Taiwan News dẫn các nguồn tin quân sự nói rằng cơ sở huấn luyện tối tân có thể mô phỏng các tình huống như tấn công khí ga, tấn công ban đêm, tác chiến đô thị. Thao trường có thể tạo ra khói, mùi tử thi, mùi súng và đạn pháo. Bên cạnh đó, Lục quân cũng dự kiến chi 284 triệu Đài tệ, khoảng hơn 10 triệu đô la để xây dựng thao trường chướng ngại vật, mô phỏng địa hình cao thấp khác nhau. Một số chướng ngại vật bao gồm cầu ván đơn, tường cao, binh sĩ phải làm quen và xây dựng lòng tự tin cũng như khả năng phối hợp để vượt qua những chướng ngại đó. Có thể thấy Đài Loan đang vô cùng nghiêm túc, chuẩn bị kỹ càng cho các tình huống bùng nổ giao tranh ở eo biển. Truyền thông Mỹ đồng loạt đưa tin cựu Tổng thống Donald Trump chắc chắn sẽ tái chạy đua vào Nhà Trắng vào năm 2024. Một trong những lý do là vì chiến dịch rút quân thảm họa của Mỹ ở Afghanistan vừa qua. Mặc dù ông Trump chưa lên tiếng xác nhận, nhưng một số người thân cận quả quyết ông đang ấp ủ ý định đó. Cụ thể hơn, hạ nghị sĩ Jim Jordan tiết lộ rằng ông đã trao đổi với cựu Tổng thống và quả quyết ông ấy sẽ tái tranh cử trong cuộc bầu cử tiếp theo, trang Business Insider hôm 4 tháng 9 cho hay. Cựu Tổng thống Trump sẽ tái tranh cử. Tôi biết điều đó vì tôi vừa nói chuyện với ông ấy. Ông ấy sắp công bố sau tất cả những điều điên rồ ở Afghanistan. Ông Jordan phát biểu tại một sự kiện của đảng Cộng hòa ở Iowa. Dù phát ngôn viên của ông Jordan về sau bác bỏ thông tin trên, nhưng phóng viên Mỹ Lauren Winshaw hôm 3 tháng 9 đã công bố đoạn video ghi lại cuộc trò chuyện với ông Jordan, cho thấy chính khách này thực tế đã nói điều đó. Hơn nữa, hãng tin RT còn dẫn lời Jason Mueller, cựu cố vấn của ông Trump, tiết lộ 99% ý định trên là sự thật. Tôi nghĩ chắc chắn ông Trump sẽ tranh cử vào năm 2024. Tôi đã có cuộc trò chuyện tốt đẹp với ông Trump tối qua. Tôi sẽ tới gặp ông ấy trong vài ngày tới. Mueller cho biết trong chương trình None of the Above. Đến nay, cựu Tổng thống Trump chưa tuyên bố chính thức về dự định liên quan cuộc bầu cử năm 2024. Ông đã nhiều lần lên tiếng chỉ trách và đổ lỗi cho người kế nhiệm Joe Biden kết thúc cuộc chiến ở Afghanistan trong hỗn loạn. Trong khi đó, ông Biden gọi chiến dịch sơ tán khỏi Afghanistan trước ngày 31 tháng 8 là một trong những cuộc không vận lớn nhất lịch sử và Mỹ đã thành công mỹ mãn. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley nói rằng Washington có thể tìm kiếm sự hợp tác với Taliban trong tương lai nhằm tấn công khống chế tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS và nhiều nhóm cực đoan khác. Trước đó, các chỉ huy quân đội Mỹ đã làm việc hàng ngày với thủ lĩnh Taliban suốt 3 tuần để không vận sơ tán 124.000 người rời khỏi sân bay Kabul. Tuy nhiên, sự hợp tác này diễn ra trong hoàn cảnh kết thúc chiến tranh và nhằm phục vụ lợi ích ngắn hạn thực dụng của mỗi bên. Còn bây giờ, khi khói lửa chiến trường tạm lắng xuống, vấn đề mối quan hệ Washington và Taliban mới được nhìn nhận nghiêm túc hơn về lâu dài.
Giới chức quân đội Mỹ đánh giá thận trọng về Taliban. Tướng Milley mô tả lực lượng Hồi giáo là tàn bạo, nhưng cho biết sẽ chờ xem họ có thay đổi hay không. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden gần đây nhiều lần bày tỏ rằng Taliban có mối thù không đội trời chung với ISK, một nhánh cực kỳ bạo lực của IS hoạt động trên lãnh thổ Afghanistan. Như vậy, Mỹ và Taliban đều có chung mục tiêu là muốn tấn công ISK. Tổng thống Biden đã ra lệnh tiến hành 2 đợt không kích ISK liên tiếp ngay trước thềm rút toàn bộ quân Mỹ về nước nhằm trả đũa vụ nổ kép ở sân bay Kabul, khiến 13 lính Mỹ và hơn 150 người Afghanistan thiệt mạng. Ông Biden khẳng định sẽ tiếp tục không kích trấn áp các nhóm cực đoan, bao gồm cả Al-Qaeda. Tuy nhiên, nhiệm vụ này trở nên khó khăn gấp bội khi Mỹ không còn hiện diện quân sự ở Afghanistan hay có chính phủ đồng minh ở khu vực để chia sẻ thông tin tình báo. Dù vậy, Mỹ có thể dùng máy bay không người lái để tấn công từ xa. Và có thể thấy một giải pháp nữa là thiết lập mối quan hệ mới với Taliban để cùng kiềm chế ISK, cũng như nhiều nhóm cực đoan khác. Ông Biden đã giao phó cho Ngoại trưởng Antony Blinken làm việc với các đối tác trên toàn cầu của Mỹ nhằm đảm bảo Taliban thực hiện đúng theo những cam kết của họ, bao gồm việc duy trì hành lang an toàn cho công dân Mỹ và những người có nhu cầu rời khỏi Afghanistan. Nếu điều này suôn sẻ, có lẽ mối quan hệ Mỹ và Taliban sẽ đi tới bước ngoặt mới. Tướng Frank McKenzie, chỉ huy Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ, mô tả rằng mối quan hệ giữa Washington với Taliban trong 3 tuần thực hiện nhiệm vụ sơ tán là rất thực tế, song phẳng như trong kinh doanh. Liệu mối quan hệ này sẽ phát triển như thế nào trong tương lai? Các bên sẽ cần có thêm thời gian để tìm câu trả lời. Trung Quốc gần đây tuyên bố những quốc gia nào gây ra hỗn loạn ở Afghanistan thì không nên ngoảnh mặt quay lưng hay đùn đẩy trách nhiệm cho các nước hàng xóm với Afghanistan và cộng đồng quốc tế. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân cho biết như trên trong cuộc họp báo thường kỳ hôm thứ Sáu. Tuy nhiên, ông Uông né tránh câu hỏi về việc tiếp nhận người tị nạn từ Afghanistan đến Trung Quốc. Chúng tôi tin rằng ưu tiên hàng đầu bây giờ là hóa giải tình hình khủng hoảng ở Afghanistan, giúp họ thoát khỏi xung đột, nội chiến và thảm họa nhân đạo, trích lời ông Uông. Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc nói rằng sẽ có gần nửa triệu người Afghanistan mất nhà cửa cho đến cuối năm nay. Nhiều người đã tìm kiếm tị nạn ở Pakistan, trong khi nước láng giềng Tajikistan cũng đồng ý tiếp nhận 100.000 người. Hàng chục quốc gia bao gồm Mỹ và Anh cũng cam kết cung cấp nơi định cư mới cho người Afghanistan muốn thoát khỏi sự cầm quyền của Taliban. Hiện giờ phong trào Hồi giáo đã bắt đầu thành lập chính phủ mới, đồng thời nỗ lực thu phục vùng lãnh thổ cuối cùng là thung lũng Panjshir, vốn do các nhóm vũ trang địa phương chiến đấu ngoan cường để bảo vệ. Trong thời gian tới, chính quyền mới ở Afghanistan đứng trước khủng hoảng chất chồng, hệ thống kinh tế và y tế có thể sụp đổ bất kỳ lúc nào, trong khi xung đột và hạn hán ước tính đã cướp đi sinh mạng khoảng 240.000 người Afghanistan tính đến nay. Kể từ khi đánh bại quân đội chính phủ thân Mỹ ở Kabul, chiếm quyền kiểm soát Afghanistan, đến nay Taliban vẫn chưa thể công bố chính phủ mới. Thông tin này vốn đang được người dân trong nước cũng như cộng đồng quốc tế nóng lòng chờ đợi. Theo trang Asia Times, do nội bộ lãnh đạo Taliban bất đồng, cộng thêm thách thức phải giải quyết từ phong trào kháng chiến ở thung lũng Panjshir đã khiến chính phủ mới vẫn chưa thể ra mắt. Ngoài ra, nguồn tin của Reuters hôm 3 tháng 9 cho hay, người đồng sáng lập phong trào Taliban, ông Mullah Abdul Ghani Baradar sẽ nắm quyền lãnh đạo chính phủ Afghanistan mới được thành lập. Ở một diễn biến khác, Taliban vừa công bố một đoạn video được cho là chuyến bay chở hàng viện trợ từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Hình ảnh trong đoạn clip trùng khớp với sân bay quốc tế ở Kabul. Hiện nay, cộng đồng quốc tế đang kêu gọi Taliban cấp quyền tiếp cận cho những chuyến hàng viện trợ nhân đạo. Trong khi đó, Qatar đã nổi lên như cầu nối quan trọng giữa Taliban với thế giới. Quốc gia vùng vịnh đang nỗ lực trở thành hành lang nhân đạo để nhận viện trợ quốc tế. Ít nhất 50 người, bao gồm 30 trẻ em đã thiệt mạng do ổ dịch sốt xuất huyết và các bệnh sốt khác tại thành phố Firozabad, bang Uttar Pradesh, phía Bắc Ấn Độ. Đây là thông tin được nhiều bác sĩ địa phương nói với Reuters hôm 3 tháng 9. Họ cho biết thêm các bệnh truyền nhiễm do muỗi gây nên đang tấn công mạnh mẽ người trẻ tuổi và khiến hệ thống y tế thành phố gặp nhiều áp lực nặng nề. Tại bệnh viện cao đẳng tiểu bang, nhân viên y tế đã phải kê thêm giường bệnh trong nhà bếp và nhà kho để điều trị bệnh nhân sốt xuất huyết tăng lên rất nhanh. Các bệnh này có thể khiến người bệnh đau đớn dữ dội ở các cơ và khớp. Bệnh do lở muỗi Aedes aegypti lây lan và chúng sinh sống dày đặc ở các siêu đô thị miền nhiệt đới. Nhiều người bệnh có thể bình phục hoàn toàn, nhưng virus sốt xuất huyết ước tính đã cướp đi sinh mạng của khoảng 20.000 người mỗi năm, chủ yếu là trẻ em. Trung Quốc đại lục đã triển khai tiêm chủng hơn 2 tỷ 92 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 cho đến thứ Sáu ngày 3 tháng 9, theo Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc mới đây cho biết.
Từ tháng 6, bên cạnh người từ 18 tuổi trở lên, Trung Quốc đã cho phép triển khai vaccine bất hoạt được cấp phép sử dụng khẩn cấp để tiêm cho trẻ em từ 3 đến 17 tuổi. Riêng tại Bắc Kinh đến ngày 3 tháng 9, thành phố đã tiêm được hơn 39 triệu liều cho hơn 20 triệu người. Trong số đó, hơn 1 triệu liều được tiêm cho thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi. Hiện có hơn 19 triệu người Bắc Kinh đã tiêm phòng đầy đủ, đạt tỷ lệ 96% trong tổng số cư dân thành phố từ 18 tuổi trở lên. Các thành phố lớn khác của Trung Quốc cũng đang tiêm phòng suôn sẻ cho thanh thiếu niên. Tại thành phố Triệu Khánh, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc, giới chức đã phối hợp với các trường học để đẩy nhanh tiêm ngừa cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi. Trong khi đó, Thượng Hải cũng bắt đầu tiêm chủng tại các trường học cho trẻ em từ 12 đến 14 tuổi. Phụ giúp tại các điểm tiêm chủng không chỉ có nhân viên y tế mà còn bao gồm tình nguyện viên, giáo viên và một số công chức nhà nước. Khép lại bản tin quốc tế hôm nay với một thông tin đáng chú ý về môi trường. Được biết, số lượng 4 loài cá ngừ bị khai thác thương mại nhiều nhất thế giới hiện đang có dấu hiệu phục hồi. Tuy nhiên, nước biển dân đã đe dọa loài rồng Komodo đặc hữu của Indonesia, khiến chúng lần đầu tiên lọt vào nhóm nguy cấp trong sách đỏ năm 2021, vừa được công bố vào hôm qua, ngày 4 tháng 9. Hơn nữa, Liên minh Quốc tế Bảo vệ Thiên nhiên IUCN, tổ chức thực hiện sách đỏ cho biết, họ cũng đang giám sát chặt chẽ nhiều loài sinh vật biển như san hô và các loài ốc sên biển sâu để đánh giá mức độ bị ảnh hưởng của chúng do biến đổi khí hậu và các mối đe dọa khác, bao gồm khai thác khoáng sản dưới đáy biển. Greg Hilton Taylor, người phụ trách chính sách đỏ của IUCN cho biết với Reuters, các loài vật ở đại dương thường bị bỏ mặc do chúng sống trong môi trường nước và mọi người chẳng mấy quan tâm điều gì xảy ra dưới lòng biển. Tuy nhiên, cá ngừ lại là một ngoại lệ hiếm hoi khi loài vật này đang được bảo vệ nghiêm ngặt hơn. Việc áp đặt hạn mức khai thác và nỗ lực ngăn chặn đánh bắt trái phép đang gặt hái thành quả bước đầu. Số lượng cá đang tăng lên. Cá ngừ vây xanh Đại Tây Dương, một loài được săn lùng để chế biến sushi và có thể bán với giá hàng ngàn đô la, đã tăng số lượng đáng kể nhờ công tác bảo tồn. Nhờ vậy, loài này từ nhóm nguy cấp hiện đã được chuyển sang nhóm ít quan tâm. Nhà bảo tồn Hilton Taylor cho biết, những câu chuyện về cá ngừ là tin tức tốt lành, cho thấy chúng ta thực sự có thể bảo vệ các loài động vật. Chuyên gia nói thêm, tổ chức IUCN đã báo cáo về hơn 138.000 loài động thực vật và nấm, trong đó có đến hơn 1/4 đối diện với nguy cơ bị đe dọa tuyệt chủng. Chẳng hạn như rồng Komodo đã được đẩy lên nhóm nguy cấp, loài thằn lằn lớn nhất thế giới, được bảo tồn nghiêm ngặt trên hòn đảo Komodo của Indonesia. Tuy nhiên, nước biển dâng do trái đất nóng dần lên có thể nhấn chìm môi trường sống của chúng. Ý tưởng các loài động vật thời tiền sử đã tiến thêm một bước nữa tới bờ vực tuyệt chủng do biến đổi khí hậu quả là điều rất kinh khủng. Trích lời Andrew Terry, giám đốc bảo tồn của Hiệp hội Động vật học London cho biết, năm nay IUCN còn bày tỏ lo ngại đối với các loài cá mập và cá đuối. 37% cá thể các loài này đối diện với nguy cơ tuyệt chủng, mức cao hơn đáng kể so với 33% các loài lưỡng cư, 26% các loài thú và 12% các loài chim. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.